hàng Trang Nguyễn có thời gian tranh thủ test cặp loa 6 1 trơn cùng với âm đi ra qua 203 đờ. Vậy cặp loa đánh rất là hay. Nói chung là để gửi đến quý vị để biết cặp loa 6 1 trơn này chất ra sao, xin mời quý vị lắng nghe. Tôi xin giới thiệu chính cửa hàng sẽ hát, tuy nó không hay nhưng mà để các vị thưởng thức cái chất âm của nó. Xin mời quý vị. Chiều tao tiến nhau đi thì bóng ngã xê tà, hoàng hôn đến đâu đây màu tím dâng trong hồn ta. Muốn không gian ngừng tan nếu đôi chân thời gian ngừng trôi cho giây phút chia ly này kéo dài trước khi phân kỳ ước sao cho tàu đừng đi. Sẽ nằm trong tim khuất xa rồi biết đâu tìm mưa thu bay bay sắp xe lòng ướt vai mềm. Hoàng hôn dần cua mà ai còn đứng im trong chiều sương xua. Tâm sự cô đơn trách con tàu đó sao đành, đem yêu thương đi đến nơi nào cạnh đôi tình. Bao nhịp nói tình trăm nghìn mối hương theo một bóng người. Dạ dương khuất trong sương là mỗi lần ngóng chờ, nhìn theo phía chân mây đời chuyến xe xưa về chưa. Nếu hay chăng người ơi chốn xa xôi